Xin chào các bạn, series Yêu thương chữa lành đã quay trở lại với tập mới. Đây là chuỗi các video ghi lại những câu chuyện thật, con người thật đã vượt qua những căn bệnh nan y bằng một phương pháp mà khoa học thế giới chưa từng biết tới. Nhân vật chính trong video kỳ này là chị Hằng, người đang công tác trong mảng truyền thông y tế đã và đang được hỗ trợ tại trung tâm Côn Sơn. Chị Hằng mắc nhiều căn bệnh, nhưng trong số đó, căn bệnh khiến chị lo lắng nhất được y học định danh là loạn dưỡng giác mạc nội mô. Bác sĩ chỉ định phải phẫu thuật ghép mạc để tránh mù lòa sau này. Tình trạng khan hiếm mô tạng tại Việt Nam nói riêng và trên toàn thế giới nói chung hiện đang là một vấn đề nhức nhối. Kèm theo đó là chi phí phẫu thuật vô cùng đắt đỏ đã khiến cho nhiều bệnh nhân lâm vào hoàn cảnh mỏi mòn chờ đợi và không ít trong số đó vô vọng. Xin mời các bạn cùng theo dõi câu chuyện ngay sau đây, một cuộc phỏng vấn với chị Hằng, nhân vật chính của chúng ta. Trước đó thì Hằng bị cái bệnh gì? Khởi duyên của em là em bị bệnh về vấn đề giác mạc, và bác sĩ có nói là mắt của em là bị loạn dưỡng giác mạc nội mô, và sau đó thì em sẽ phải thay giác mạc. Thế thì trước đó thì em cũng rất là hoang mang, bởi vì là mình đang là một người lành, đang khỏe mạnh, bỗng nhiên một ngày lại nhận được một cái thông tin là mình có nguy cơ bị mù, hoặc kể cả có thay giác mạc thì cũng sẽ là một cái ảnh hưởng đến sức khỏe rất là lâu dài. Tưởng như là dường như mọi cánh cửa đóng kín và chấp nhận cái số phận của mình. Tuy nhiên thì sau đó em có gặp một người bạn lâu niên, và có nói với em là có một cái con đường khác, không dùng thuốc, không dùng các cái phương pháp mà y học hiện đại, chỉ bằng có thể chữa bệnh được cho em. Thế thì lúc ý thì cũng cùng đường rồi, và em suy nghĩ là ok, cứ thử đi, đằng nào cũng là một cái thay mắt, thì không có một cơ duyên tốt hơn thì mình cứ thử, cũng không mất gì cả. Và em đã quyết định đi lên Côn Sơn để chữa bệnh. Sau đó thì em được thầy và thầy đã chữa giúp em. Sau một tuần ở với được thầy và các đệ tử của thầy giúp chữa bệnh thì em trở về cuộc sống thường ngày và quay trở lại cái người bác sĩ đã từng khám bệnh cho em. Thì bác sĩ sau khi khám có nói là bệnh của em có thể tạm thời trì hoãn, chưa phải ghép, và định kỳ 3 tháng kiểm tra một lần, và có gọi là tra một số cái thuốc để dưỡng cái mắt. Vậy thôi. Thế thì lúc ấy em cảm thấy rất là vui, vì nó rất là kỳ diệu là rõ ràng trước đấy khoảng độ 2 tháng thì bác sĩ nói em là đã có chỉ định đến lúc cần thay giác mạc. Em đã chuẩn bị tinh thần và đã nhờ mọi người tìm giúp em giác mạc, đã chuẩn bị mọi cái quy trình để có thể cho một cái lộ trình là thay giác mạc. Thì sau đó thì bác sĩ có nói là có thể trì hoãn, và điều đó khiến em rất là vui. Thì cái trì hoãn đó thì em cũng chưa biết là sẽ có trì hoãn hẳn hay đến đâu. Tuy nhiên một cái mà em có thể nhìn thấy một cách hiển hiện rất là rõ ràng, đó là bệnh hen của em. Bệnh hen thì nó có yếu tố di truyền của gia đình em từ thời bà nội. Sau đó thì bố em bị năm hơn 40 tuổi thì em phát bệnh hen, và em đã điều trị thuốc được gần 2 năm. Nhưng mà em hoàn toàn lệ thuộc vào thuốc. Khi mà em có một số đôi lần em thử ngơi không sử dụng thuốc nữa thì thì nó lại lên cơn hen và lên khó chịu rất là nhiều. Song đó thì có một cái bệnh là bị ngạt mũi, và em phải sử dụng thuốc để chống ngạt mũi là thuốc Colibe. Thì vì làm trong y tế nên hiểu là cái thuốc đó mà sử dụng lâu dài thì nó dẫn đến cái tình trạng là suy tuyến thượng thận. Cho nên là em cũng rất là dè chừng và cố gắng là chỉ một ngày dùng một lần thôi. Và khi khám một bác sĩ thì bác sĩ có nói là em bị phì đại cuốn mũi và cũng có chỉ định mổ. Thì tức là mọi thứ nó cũng em cũng đều cố gắng trì hoãn, vì em biết là cái mổ là con đường cuối cùng. Khi ta cắt cái khối tắc nhân lý thì nó sẽ ảnh hưởng đến cơ thể con người, một cơ thể hoàn chỉnh. Cắt đi thì nó mất đi cái sự hoàn chỉnh đó, nên là em rất là trì hoãn. Thì khi em lên Côn Sơn em không có mong muốn hy vọng vào cái việc chữa khỏi hen hay là chữa khỏi cái vấn đề ngạt mũi đó, thì thầy lại cũng đồng hành để giúp em chữa khỏi đó. Và cái đó thì cái tức thì em nhìn thấy được là hơi thở của em tốt hơn. Em về nhà em không phải sử dụng thuốc hen nữa, và em không phải sử dụng thuốc mũi nữa. Thì cái điều đó khiến em rất là vui, vì em biết là em sẽ không bị đối diện với nguy cơ là bị gọi là suy tuyến thượng thận. Cái quan trọng hơi thở, vì hơi thở còn thở được thì mình sẽ thấy cuộc sống nó tốt đẹp hơn, và không lúc suốt ngày bị ngạt mũi thì rất là tệ. Đó là những cái gì mà sau một tuần em trải nghiệm tại Côn Sơn thì em đã thấy thay đổi một cách rất là rõ rệt. Chị cho em hỏi là mấy cái xét nghiệm cũ của chị còn không? Tại vì không, tại ra là vì em làm trong y tế thì ông qua em nói với chị rồi, tức là em không phải như người dân thường là phải đi đến xét nghiệm rồi phải có chỉ định phải in, em không có những cái đó. Thì toàn là bác sĩ với nhau thì là trực tiếp mọi người cho luôn á, thì những cái đó thì em không có. Em có nhận xét gì về cái phương pháp chữa bệnh nữa?
Thật ra thì đến giờ phút này thì cá nhân em để suy nghĩ là có nhận xét gì hay không thì em cũng chưa có một cái nhận định cách rõ ràng, bởi vì khi mà lên thì thầy có nói là tôi không cần cô tin, tôi chỉ cần cô khỏi bệnh thôi. Thì quả thật là vì là gia đình em thì làm về nghề y và mọi thứ thì mình đã từ rất lâu rồi, mình đều phải có qua y học thực chứng, phải qua kiểm nghiệm lâm sàng, qua rất là nhiều thứ. Thì cái vấn đề ấy thì nó tức là nó phải được chứng minh bằng những cái nghiên cứu của nó. Thế thì với cái này thì quả thật lại không biết là phải nói gì, vì đây là một cái phương pháp hoàn toàn mới, chưa có trong cuộc sống thường ngày, chưa có một cơ quan nào nghiên cứu để em có thể, nhưng mà cái mà kết quả cuối cùng em nghĩ là mọi cái thì nó phải gọi là đi đến đích, thì cái đích của em là cái đích khỏi bệnh. Vậy cho nên đấy là cái câu trả lời thực nghiệm, chứng nghiệm bằng chính bản thân em, bằng cơ thể của em, bằng cảm nhận của em, thì đấy là một cái câu trả lời tốt nhất ạ. Gia đình em ba đời làm nghề y thì hiện nay cha mẹ em thấy rằng em được lành bệnh qua một cái phương pháp chữa bệnh mới thì cha mẹ có nói gì không? Em có nói gì không? Thực ra thì em chưa chia sẻ với em, nhưng mà với các cụ nhà em thì các cụ cũng đi là, bởi vì thật ra là ai cũng thế, tôi cũng mong con mình khỏe mạnh khỏi bệnh, còn phương pháp nào thì không quan trọng ạ, cái đích là cuối cùng thôi ạ. Còn nhưng mà bản thân cái tri thức của người mà làm nghề y thì họ có cái suy nghĩ khác đúng không? Tức là em không biết là với giới trẻ như thế nào, thì các bác sĩ trẻ nào không biết. Thế còn với một số bác sĩ em tiếp xúc thì nhiều khi là các bác sĩ nói là cái tâm bệnh, tức là khi mà người ta tin tưởng người ta khỏi bệnh, người ta có những cái được trời Phật phù hộ, tức là trong ngành y thì nó cũng bọn em hay đùa là độc tê kết hợp cúng ạ. Tức là đôi khi là có những cái là nó cũng hài hòa, chứ còn cái chữa thực thể nó chỉ là hoàn toàn gọi là cơ học thôi ạ. Nhưng phải chữa từ bên trong, chữa từ trong tâm thức, trong cảm xúc, trong suy nghĩ, và có những cái yếu tố khác nhau. Các bạn vừa lắng nghe những chia sẻ của chị Hằng. Sau lần đầu tiên được hỗ trợ tại Trung tâm Côn Sơn, kết quả đạt được của chị đã vượt xa mong đợi. Bác sĩ khi tái khám đã cho rằng chị có thể trì hoãn phẫu thuật và tiếp tục duy trì kiểm tra định kỳ 3 tháng một lần. Chúng tôi đã thường xuyên nhắc đến tầm quan trọng của việc thay đổi trong quá trình chữa lành. Cụ thể, đó là thay đổi trong suy nghĩ, lời nói và hành động để thúc đẩy quá trình chuyển tâm khỏi bệnh. Mong rằng chị Hằng sẽ có được một quá trình rèn luyện thân tâm để có được kết quả chữa lành mỹ mãn, và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến cho các bạn tình trạng sức khỏe của chị trong những lần điều trị kế tiếp. Thông qua câu chuyện lần này, chúng tôi mong muốn mang đến cho các bạn một góc nhìn mới về bệnh tật và một phương pháp điều trị mới mẻ, không sử dụng thuốc, không tiếp xúc, không cầu cúng và hoàn toàn miễn phí. Vậy bạn có suy nghĩ gì về trường hợp trong video này? Mặc dù chưa phải là đại trà, nhưng kết quả đạt được cũng mở ra cho chúng ta nhiều câu hỏi. Chúng tôi hòng mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ đưa ra nhận định và có nghiên cứu về vấn đề này để giúp cho con người tìm được phương pháp phục hồi mới trong tương lai. Và bây giờ, xin mời các bạn cùng tham gia thảo luận với chúng tôi ở bên dưới video này nhé. Nếu các bạn thấy hữu ích, hãy cùng với chúng tôi chia sẻ video này đến nhiều người hơn. Và bạn cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ khi series Yêu Thương Chữa Lành có tập mới.